Hồi sinh viên Việt làm Nam, thêm, những cháu góc cô nhìn. chủ cửa hàng qua Đức chục năm mới về, ôm theo con nhỏ, xách một đống đồ ăn trẻ con híp, bỉm sữa các kiểu theo, sợ Việt Nam không có. Về đến nơi thấy cô chủ hàng bán đầy, bảo biết thế éo tha đi cho nặng. Còn bị hỏi, có bấm móng tay, bông ngoáy tai không? Anh chị tôi còn buôn ngược kềm cắt móng từ Việt Nam sang châu Âu này. Tôi toàn bị hỏi mày là con lai Trung Quốc à? Chỗ tôi đa phần khi nghe tôi nói Việt Nam toàn kiểu, đù được đấy, tao nhớ đợt qua Việt Nam ghê, mua cái gì cũng rẻ hết. Sang Thái nói tiếng Anh mà bọn nó bảo là không tin tôi là người Việt, vì bảo người Việt Nam cũng nói tiếng Anh tốt thế à? Đậu, tôi chơi game, có mấy đứa Nga với Đức bảo, ủa mày người Việt Nam thật không? Tao tưởng dân Việt Nam không đứa nào biết tiếng Anh. Chán các bạn. Mình đi chơi hay mon men lại mấy người Tây bắt chuyện. Hầu như họ ai cũng khen người Việt nói tiếng Anh tốt, đi đâu cũng gặp người giao tiếp ngon cả. Đợt lâu rồi quen mấy thằng bên Mỹ. Chúng nó tưởng Việt Nam còn chiến tranh, nên tôi đốt mấy xấp tiền đô âm phủ cho chúng nó xem, bảo là vì chiến tranh nên cấm vận không tiêu được. Chúng nó há hốc mồm. Sau tôi lừa được hơn chục cái Steam key của chúng nó nhờ đốt tiền âm phủ. Sếp mình người Hàn này, thấy bảo lứa tuổi 50 đến 60 như sếp mình trở về trước, nhiều người vẫn nghĩ Việt Nam nghèo lắm. Hồi đó sếp mình ở khu Royal City, Hà Nội. Một lần có đón bố mẹ sang chơi mà hai ông bà nhìn cái tòa Royal City đó sốc luôn, không nghĩ ở Việt Nam có tòa nhà xịn sò vậy luôn, tưởng vẫn cánh đồng đồi núi. Với cả thấy bảo bên Hàn có video quảng cáo về Việt Nam, thì toàn hình ảnh nữ sinh mặc áo dài trắng đi xe đạp thướt tha, nhìn đẹp và ấn tượng lắm. Trước khi sang Việt Nam chắc mẩm là được xem cảnh đó hàng ngày rồi, nhưng không, xuống máy bay thấy xe máy ô tô đầy đường. Hôm tâm sự với mình, đau khổ bảo, tao ở đây 5 năm rồi chưa từng thấy cảnh nữ sinh mặc áo dài trắng. Thấy tội quá mới bảo, sếp phải ra đứng cổng mấy trường cấp 3 sáng ngày thứ hai mới thấy nha. Qua Mỹ mấy bạn hỏi, nước mình còn chiến tranh không, có hòa hợp được với chính phủ miền Bắc chưa? Ông chuyên gia kỹ thuật người Đức làm việc chung với tôi, đợt giáp máy xong, mấy bố sếp Việt Nam mua cả chục kg vàng mã, tiền đô để cúng cô hồn vì chỗ tôi làm hay bị quấy. Ông nội người Đức ngớ người ra, bảo, ủa, nước mày chơi lớn vậy, bên tao không có mà tiêu, bên mày đem đốt thế. Tôi cũng không biết giải thích sao, nhún vai cái và tôi nói, bình thường thôi bác. Giáo viên dạy môn truyền thông của mình bên châu Âu lại nhắc đến Việt Nam kiểu ma thuật của sự phát triển. Du học Mỹ, cô giáo hỏi, ở nước mày không có trường đại học đúng không? Ừ, nên đứa nào cũng giàu, bỏ mấy tỷ đi du học đó, vừa lòng chưa? Xưa ra nước ngoài học, thấy mình ăn cơm bằng thìa, mấy đứa Tây trong phòng ngạc nhiên, mày biết dùng thìa ăn cơm hả? Tao tưởng nước chúng mày không có gạo, toàn ăn bốc khoai. Thương cho đất nước xuất khẩu gạo lớn thứ hai thế giới. Việt Nam bọn tao còn khai thác nhôm từ trên trời để làm thìa mà. Kỷ vật chiến tranh chắc đem tặng bảo tàng hoặc đóng khung lồng kính để trong nhà thôi á. Có cái gọi là dạy con cháu sau này. Bọn nó còn nghĩ mình vẫn ở trong chòi lá, nhà đất cơ chứ không ở trong nhà bê tông, hài lắm. Bây giờ chòi lá nhà đất lại thành du lịch sinh thái tiền triệu Á. Nước tao ngoài cơm ra còn có bún, mì, phở, bánh cuốn, bánh xèo, cơm tấm, vân vân. Đổi món chứ ăn cơm hoài gì tầm này ngán lắm. Mình nặng có 40 kg, có hôm nó bảo, mày gầy mà mày ăn lắm thế, ngày nào tao cũng đếm, ngày nào mày cũng ăn ít nhất 8 bữa. Hóa ra chúng nó đếm cả ăn vặt, ăn xế, ăn kẹo bánh các kiểu. Dắt chúng nó sang Việt Nam, mỗi ngày làm một món không khéo đòi định cư ở Việt Nam luôn chứ đùa. Chúng nó thích bún, phở, bánh đa của Việt Nam lắm nhưng nấu cho có biết ăn đâu, làm gì biết dùng đũa. Mình toàn phải lấy kéo cắt nhỏ ra xong cho thìa cầm xúc ăn. Mấy đứa bạn đi ra nước ngoài khoảng 10 năm mà chúng nó còn không tin đây là ảnh Hà Nội. Gì chứ Việt kiều năm hay 10 năm về nước một lần còn bị bất ngờ vì sự thay đổi của quê nhà, chứ đừng nói gì những người chưa từng đến Việt Nam. Bác tôi mỗi lần về là lại một lần trầm trồ ấy chứ. Cái thời thập niên 90 ấy, nhà mình ở miền quê, thời còn xài tivi trắng đen, nhà hàng xóm thì xài tivi sạc bình, cảm giác lần đầu tiên được coi tivi màu, nó lạ lẫm gì đâu. Rồi anh chị đi làm, sắm được điện thoại màu, cả đám con nít bu lại xem, chơi game kim cương. Rồi đường đá đỏ được thay bằng đường nhựa, đổ tới tận nhà. Những chiếc anten cao vút lần lượt biến mất, mấy quán game cũng đóng cửa bớt vì nhà ai cũng có mạng và smartphone.
Có lẽ mình may mắn khi được sinh ra vào thời kỳ chuyển giao của cái cũ và cái mới này, nên cảm nhận rõ việc phát triển của Việt Nam mình như thế nào. Đặc biệt là khoảng 5 năm gần đây, thật sự mong ước của bác là đưa đất nước sánh vai với các cường quốc Nam Châu không phải là giấc mơ đâu. Thầy giáo hướng dẫn của mình gọi điện hỏi, nhà em ở Việt Nam có khó khăn không? Bố mẹ em có phải làm ruộng không? Em có phải ra ruộng làm giúp bố mẹ không? Liệu có đủ thời gian để chú tâm viết luận văn không? Mình kiểu, ruộng nó trông như thế nào em còn ít khi thấy nữa là. Đi qua một số nước phát triển, mình vẫn thích Việt Nam vì xã hội không có sự chia rẽ lớn. Nông thôn thành thị, Bắc hay Nam, dị hay đồng tính, vân vân. Cũng không cực đoan và gay gắt. Có không thích cũng nói mồm rồi, ôi dào bỏ qua. Riêng cái vụ phân biệt giàu nghèo thì Hàn Quốc đúng kinh khủng. Bên Việt Nam mình toàn giàu ngầm, mà thấy người nào càng giàu thì càng biết đối nhân xử thế. Việt Nam mà càng giàu thì càng không muốn người ta để ý. Việt Nam bán trà đá mua biệt thự. Mình đang ở Đài Loan, đa phần người Đài tiếp xúc là tiếp xúc với những người xuất khẩu lao động tri thức thấp, nên có ấn tượng khá xấu về người Việt. Du học sinh Việt Nam thì người Đài Loan toàn nghĩ là người từ Trung Quốc đại lục tới. Công nhận, tuy không phải ai cũng xấu nhưng mấy vấn đề xấu lại khá nhiều và nổi trội, khiến người Đài ác cảm và nghĩ người Việt ai cũng vậy. Hồi trước nhé, tôi chơi game Hearthstone là game thẻ bài. Tôi có đấm sấp mặt một thằng Brazil bằng một bộ bài Golden, nạp tiền nhiều vãi lúa ấy. Nó kết bạn với tôi rồi hỏi tôi ở đâu. Tôi bảo tôi ở Việt Nam, nó bảo, không thể nào. Tao nghe nước mày nghèo lắm, không có internet lẫn điện đóm luôn. Làm sao mày có tiền nạp vào game vậy? Được nước tôi chém gió, bảo tôi buôn mai thúy ở Tam Giác Vàng, nên có tiền nạp game là chuyện bình thường bạn ơi. Thanh niên tin sái cổ. Tôi học bên đây, có bà cô tưởng Việt Nam bây giờ đang đánh lộn xèo, tỷ lệ suy dinh dưỡng đạt trên 50% dân số, và tôi là con ông bà tài phiệt nên mới đi du học được. Chứ bà ấy đâu ngờ cái thằng, con ông bà tài phiệt mùa dịch ở nhà húp mì gói muốn táo bón luôn. Ai xem, Thị Mai, Jumbo ở Việt Nam, sẽ thấy vẫn có người tưởng Việt Nam vẫn đang chiến tranh. Tôi tưởng là đùa vui thôi ai ngờ đúng, có người nghĩ thế thật. Có thằng hỏi, sao thế giới loạn vì Covid mà mày đi chơi ghê thế, toàn tụ tập đông người. Tôi mới bảo, dịch nước tao hết mấy tháng rồi, nhưng nó vẫn không tin. Chưa kể mấy bố thấy Việt Nam theo Cộng sản là nghĩ nước mình nghèo khổ, rồi phải sống trong bao cấp các thứ, rồi người dân bị đàn áp, không được tự do ngôn luận, vân vân, nói chung là mấy cái mà phản động hay nói ý. Mấy đứa bạn Trung Quốc nó hỏi tôi, bên mày được lấy nhiều vợ sướng nhỉ? Không hiểu nó kẹt ở thế kỷ nào nữa. Đây, sang Mỹ nhé, bọn bạn hỏi, ủa, tao tưởng Việt Nam nghèo lắm mà sao mày giỏi tiếng Anh vậy? Đặc vụ Việt Nam cử qua à? Hình như ở Việt Nam ngày nào cũng đổ xôi ăn nhỉ? Ừ, đúng rồi, mày cử động mồm một phát nữa, bố mày dân Đông Lào đổ sát ngay tại chỗ luôn. Nhớ tiếp, lúc mới qua thì Trader Joe, siêu thị đồ ngon giá rẻ có bán bưởi, một trái giá 5 đô la Mỹ. Bọn bạn hỏi bên Việt Nam có trái này không, đắt lắm đấy. Nhanh mồm bảo, nhà tao 3 đời trồng bưởi, tụi mày sang Việt Nam muốn ăn bao nhiêu thì ăn. Xong mua hẳn 2 kg về trổ tài xẻ bưởi, khai sáng tinh hoa ẩm thực với bọn nó bằng món bưởi chấm muối tôm. Có lần nói chuyện với một bạn Trung Quốc, xong bảo bạn là, tao đang đợi ship đồ ăn. Nó bèn hỏi, ồ, ở Việt Nam cũng có ship đồ hả? Bảo tôi là người Việt Nam, ai cũng nói, tao đến Việt Nam rồi. Đất nước du lịch, và người ta sẽ tiện thể kèm theo ấn tượng khó phai về giao thông nước mình. Việt Nam, những góc nhìn. Và đã đến lúc kết thúc phần 2 rồi. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng chúng mình trên hành trình khám phá đất nước, con người Việt Nam. Mong rằng bạn đã có những trải nghiệm thú vị và khoảng thời gian giải trí vui vẻ. Cảm ơn vì đã xem và hẹn gặp lại các bạn trong các phần tiếp theo của Việt Nam, những góc nhìn. Đừng quên like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất và ủng hộ chúng mình trong hành trình tới.